Hello, xin chào các bạn đến với VR Academy, mình là Zino từ VR Studio. Và ở video trước mình đã hướng dẫn cho bạn cách để làm chữ phát sáng ở trong Photoshop. Thì bây giờ ở video này mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách làm đồ vật phát sáng ở trong Photoshop nha. Thì trước tiên các bạn bật cho mình Photoshop lên. Ở đây mình đã có một khẩu súng add sẵn và nó có một màu nâu này, phải gọi là màu kem. Từ khẩu súng này mình sẽ làm cho nó phát sáng cái màu kem này lên thành màu vàng. Mình sẽ biến nó thành một khẩu súng vàng phát sáng. Thì trước tiên chúng ta sẽ tạo một layer mới và chúng ta sẽ tô màu cho nó. Mà để tô màu thì mình nghĩ chúng ta phải chọn. Các bạn chọn vào công cụ Lasso Tool là công cụ chọn đường thẳng. Các bạn zoom gần vào và các bạn chọn tất cả cái vùng màu kem ở đây, và các bạn phải bỏ qua những cái vùng màu như là những cái cọng dây này nọ nè, những cái cò, với lại bỏ qua mấy cái băng đạn rồi nọ. Chúng ta chỉ lấy cái phần màu kem thôi. Ok, vậy là chúng ta đã chọn xong cái vùng màu kem, nhưng mà mình cảm giác chúng ta có một vài cái sai sót. Là ở đây chúng ta có một cái đồ gạt đạn nè, ở đây có một cái cò nè, và khu vực này đang trống, và chúng ta cần phải add cái màu nó vào. Nên mình nghĩ là chúng ta sẽ làm như thế này. Chúng ta sẽ chọn cái vùng này, chắc cứ dùng cái công cụ chọn cái đường thẳng luôn. Các bạn đè Enter LED và các bạn chọn vào cái vùng trống ở đây. Đè Enter LED là các bạn sẽ xóa cái vùng mà các bạn chọn ở đây. Chúng ta sẽ có một cái lỗ hổng ở trong cái vùng chọn trước đó. Ok, bây giờ các bạn zoom gần một tí thì các bạn tiếp tục đè Enter LED và các bạn cắt những cái phần như là cò và khoảng trống ở phía sau khẩu súng. Ok, và bây giờ đến phần cài đạn nha. Vẫn đè Enter LED, tiếp tục. Các bạn không cần quá chính xác đâu, thì chúng ta chỉ cần làm mang tính tượng trưng thôi. Tại vì nếu mà nó phát sáng thì mấy cái phần blend lên một tí cũng không sao cả. Đây, bây giờ chúng ta đã chọn xong hoàn toàn cái vùng màu kem và chúng ta sẽ biến nó thành màu vàng nha. Bây giờ các bạn vào mục chọn màu, các bạn chọn cho mình màu vàng và mà các bạn đổ màu cho nó. Đây, ở đây các bạn thấy nó vàng khè luôn. Các bạn click vào cái nút normal ở đây và các bạn chọn color. Các bạn sẽ thấy là nó màu vàng, nhưng mà cái màu vàng này nó chỉ là nó hơi tối, do là hồi nãy cái màu kem ở phía dưới, bạn thấy cái màu kem phía dưới nó thuộc dạng là màu khá là tối. Khi mà đè cái màu vàng lên nó vẫn tối. Vì vậy để cho nó sáng hơn thì các bạn tạo cho mình một layer mới và chọn cho mình cái màu hơi trắng, hơi bạc tí, là trắng mà hơi bạc tí, nhưng mà nghiêng về trắng nhiều hơn là đen nha. Và các bạn tô đè cái màu trắng này lên cái vùng chọn đã tô màu vàng thì nó sẽ như thế này. Đây, các bạn thấy nó màu trắng đúng không? Và khi mà chọn vào normal và chọn overlay, các bạn thấy nó cực kỳ vàng luôn. Và đây chính là cái màu vàng mình muốn để nó có thể phát sáng. Có vẻ như chúng ta đi gần 80% rồi. Bây giờ chúng ta chỉ việc vào trong layer 1 là cái layer vẽ màu vàng. Các bạn chuột phải vào, các bạn chọn Blending Option, các bạn chọn Drop Shadow, và ở đây các bạn chỉnh cho mình size là 62 normal và chỉnh màu cho mình là cái màu vàng ở ngay đây. Ok, đây, và các bạn cũng đã thấy chúng ta đã có một khẩu súng phát sáng, một khẩu súng. Từ một khẩu súng màu kem chúng ta sẽ có một khẩu súng vàng.
Và đây chính là cách để làm phát sáng đồ vật ở trong Photoshop. Các bạn xem nội dung tại Vacademy, nếu có vấn đề gì hãy comment ngay phía dưới nha. Chúc bạn ngày vẻ, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.